Hello, cô chào các bạn nhỏ nhé. Bây giờ cô giáo sẽ hướng dẫn lại cho các bạn nội dung các bạn cần ôn tập ngày hôm nay. Okay, so first one is ball. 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 There is one ball. Car. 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 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 cars. Train. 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 1, 2, 3, 4. There are 4 trains. Doll. Doll. 1, 2. There are 2 dolls. Teddy. Teddy or teddy bears. 1, 2. There are 2 teddies. Puzzle. Puzzle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. There are 6 puzzles. Bike. Bike. 1, 2. There are 2 bikes. There are 2 bikes. Okay. How many cars are there? There are 4 cars. 1, 2, 3, 4. 5 cars. There are 5 cars. How many teddies are there? There are 2 teddies. Ok, phần này tự các bạn đặt câu hỏi và tự các bạn trả lời câu hỏi, được chưa ạ? Now let's review about colors. Các bạn sẽ ôn tập lại về màu sắc cho cô này. Red, green, blue, yellow, pink, purple, black, white, brown, orange, gray. Ok, các em hãy dừng lại video của cô và luyện đọc nhé. What color is number 18? Is orange. What color is number 20? Is gray. What color is number 17? Is purple. Ok, các bạn hãy luyện đặt câu về hỏi và trả lời về màu sắc của các con số xe ở đây, được chưa ạ? Như cô giáo đã hướng dẫn. Nó sẽ hướng dẫn lại các bạn các số từ 10 đến 20 ạ. 10, 10, 20, 11, 11, 18, 18, 13, 13, 15, 15, 12, 12, 19, 19, 17, 17, 14, 16. Ok. Các bạn hãy trả bài cho cô giáo, được chưa ạ? Ghi âm trả bài cho cô giáo trong ngày mai. Ok. Bye. See you guys then.